Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình đang đi ngang trường cao đẳng Saskatchewan Polytechnic. Và như các bạn có thể thấy thì campus tại Saskatoon này của Saskatchewan Polytechnic thì nằm ở một cái khu vực khá là gần với trung tâm thành phố, chỉ cách 3 chuyến xe bus từ trạm trung tâm mà thôi. Và xung quanh thì cũng khá là một cái khu khá là tấp nập và khá là nhộn nhịp. Nhân tiện thì mình cũng muốn chia sẻ về hai cái câu hỏi mà rất là nhiều bạn hỏi mình. Cái điều thứ nhất ấy là các bạn hỏi là cái chính sách định cư dành cho du học sinh ở cái tỉnh bang Saskatchewan này có điều gì dễ hơn những cái tỉnh bang cạnh tranh hơn, ví dụ như là Ontario hay là BC. Và cái ý thứ hai là nếu mà đúng là dễ hơn á, thì cụ thể là có những cái lựa chọn nào dành cho du học sinh tốt nghiệp tại Canada, bao gồm là tốt nghiệp tại Saskatchewan nói riêng và Canada nói chung. Thì mình xin bắt đầu với cái ý thứ nhất, tức là với cái tỉnh bang Saskatchewan này thì khi mà các bạn đạt được những cái điều kiện á, thì bạn không bị cạnh tranh về số lượng, bạn không bị cạnh tranh về điểm cut off. Còn ở những cái tỉnh bang mà cạnh tranh hơn á, thì đôi khi là các bạn có việc rồi, việc tốt luôn, nhưng mà cái thời điểm họ mở cổng mình không nộp được, hay là cái chương trình đó họ có một cái điểm cut off. Mình đủ điều kiện tối thiểu nhưng mình lại không đủ cái điểm cạnh tranh để có thể được mời để apply thường trú nhân. Thành ra là có một số bạn thì nói là khi mà đọc cái điều kiện để định cư ấy thì thấy cũng đâu có dễ hơn những cái bang khác đâu. Đúng là điều kiện thì bạn cũng cần phải có việc làm này kia nọ. Tuy nhiên cái điểm dễ hơn chính là có những cái bang ấy bạn có việc làm rồi thì chưa chắc là bạn định cư được. Còn với Saskatchewan thì khi bạn đã có việc làm thỏa cái yêu cầu thì coi như là bạn đã chắc chắn để có thể có được cái thường trú nhân. Thì đó chính là cái điểm khác biệt các bạn nhé. Vậy câu hỏi tiếp theo là làm sao để sinh viên được tỉnh bang Saskatchewan đề cử đây? Tất cả các bạn nếu như có việc làm cùng ngành học, cho dù các bạn ở trong bang hay ở ngoài bang, các bạn cần có kinh nghiệm làm việc là 6 tháng hoặc là số giờ tương đương. Và công việc này cũng cần được cấp Job Approval Letter, phần này mình sẽ chia sẻ thêm ở phần sau. Vậy khi bạn đã có việc làm cùng ngành học rồi thì sự khác biệt nào giữa sinh viên tốt nghiệp trong và ngoài tỉnh bang đây? Đó là với sinh viên tốt nghiệp tại tỉnh bang này luôn và có việc làm cùng ngành học luôn thì kinh nghiệm on campus, off campus này kia vẫn được tính vào trong kinh nghiệm làm việc. Còn nếu như bạn là sinh viên ngoài tỉnh bang thì kinh nghiệm lúc bạn học á không được tính. Bạn chỉ được tính cái kinh nghiệm sau khi bạn đã học xong và làm việc tại tỉnh bang này với cái dạng là postgrad work permit. Và cho dù bạn học ở trong bang hay ngoài bang, bạn cũng chỉ cần 6 tháng kinh nghiệm mà thôi. Vậy nếu như bạn tốt nghiệp khác ngành học thì sao? Dù bạn tốt nghiệp ở trong hay ngoài bang? Thì lúc này bạn sẽ được cái pathway gọi là employment offer. Lộ trình employment offer là lộ trình dành cho cả người ở trong Canada cũng như người ở ngoài Canada. Do đó là cái điều kiện đầu tiên là 60 điểm trong cái bảng điểm này thì nếu bạn là một du học sinh thì bạn sẽ đạt được rất là dễ dàng. Điều kiện thứ hai có nghĩa là bạn cần có ít nhất là 1 năm kinh nghiệm trong vòng 10 năm vừa qua và kinh nghiệm này có thể ở trong hoặc ngoài Canada đều được. Và nếu như bạn là một du học sinh mới tốt nghiệp và chưa từng đi làm trước đây thì điều đó cũng có nghĩa là bạn cần làm việc tại Saskatchewan đủ 12 tháng trước khi nộp PR. Điều kiện tiếp theo là COB4 thì chắc chắn các bạn du học sinh phải đạt được rồi, bởi vì nếu không thì các bạn đã không thể du học. Và điều kiện tiếp theo cũng chính là điều kiện quan trọng nhất, đó là công việc này chủ cần support bạn, cần hỗ trợ bạn để có được cái valid SNP Job Approval Letter. Và nhóm công việc mà để đạt được đó là phải nằm trong nhóm 0A-B. Điều đó có nghĩa là nếu như bạn là một phục vụ trong nhà hàng hay là bạn là một nail technician thì bạn sẽ không xin được Job Approval Letter. Ngoài ra, nhiều công việc nằm trong nhóm tay nghề Designated Trade cũng được công nhận. Ngoài ra, bạn cũng nên lưu ý là chủ doanh nghiệp nếu như mới mở doanh nghiệp chưa đầy 1 năm thì cũng không thể giúp bạn xin được Job Approval Letter nhé. Vậy xin Job Approval Letter có khó không? Nếu như là các bạn đang làm việc cho chủ rồi và chủ muốn support chính cái người nhân công nước ngoài đang làm việc cho chủ thì cái hồ sơ không khó, có thể nói là dễ hơn rất là nhiều. Nhưng cũng cái job approval letter, nhưng mà nếu mà xin cho cái người hiện tại chưa có nhân công nhắm tới mà xin để tuyển dụng từ nước ngoài thì khó hơn rất là nhiều. Bởi vì là chính phủ Canada nói chung và tỉnh bang Saskatchewan nói riêng cũng phải luôn luôn bảo vệ lao động tại địa phương trước khi tuyển người lao động nước ngoài. Thế thì thông thường câu chuyện là sinh viên sẽ đầu tiên là sẽ đi tìm việc.
thì chủ sẽ nói là bạn sẽ làm thử một vài tháng để xem bạn làm việc như thế nào, thì sau đó chủ mới hỗ trợ bạn cái việc này. Đó, thông thường ấy thì nếu bạn làm việc tốt và chủ cũng cần bạn thì họ cũng sẽ support bạn mà thôi, cũng không có lý do gì để mà không có support bạn cả. Có một số điểm bạn cần lưu ý như sau. Ngoài ra một cái nhóm riêng nữa đó là cái nhóm hospitality ấy, thì những cái job này, ví dụ như food server đó, riêng cái pathway này thì cái job nó cần phải có LMIA. Thì LMIA là cái giấy phép của liên bang. Tức là cái giấy phép, bạn có thể coi những cái clip trước của mình nói về thực hư xuất khẩu lao động á, thì mình sẽ giải thích LMIA nhiều hơn. Thì LMIA là một cái tờ đánh giá lên tác động thị trường lao động. Thế thì bình thường á, là các bạn là du học sinh thì các bạn sẽ có postgraduate work permit rồi. Thì thông thường là khi các bạn đi làm á, các bạn không cần phải có job approval letter, mình hay gọi là JAL. Các bạn cũng không cần phải có labor market impact assessment, chúng ta hay gọi là LMIA đó. Nhưng mà để có PR thì lại khác. Đó, bạn muốn có PR thì lại khác. Thế thì tùy con đường, tùy cái pathway PR mà nó cần cái giấy gì thì bạn phải check thật là kỹ từng cái pathway. Còn nếu hỏi chung là không có câu trả lời, bởi vì nó có tới mấy chục cái con đường định cư, 3 cái con đường định cư liên bang, và mỗi tỉnh bang lại có một vài cái con đường khác nhau nữa. Và gần đây thì cũng có một tin rất là vui với những bạn đã tốt nghiệp tại Saskatchewan, tuy nhiên chưa thể tìm được việc làm do tình hình Covid, thì có một cái chính sách tạm thời đã được ban hành từ ngày 22 tháng 3 năm 2021, thì chính phủ Saskatchewan sẽ chấp nhận bạn để nộp đề cử tỉnh bang nếu như bạn đã có tốt nghiệp tại tỉnh bang và chưa có việc làm và có COE 7, tức là 4 kỹ năng 6666 của IELTS General. Chính sách tạm thời này sẽ được cập nhật tình hình vào sáng thứ Hai hàng tuần. Các bạn có thể theo dõi website của tỉnh bang để được cập nhật về chương trình này nhé. Ngoài ra các bạn cũng có thể theo dõi tiếp cái clip của mình nói về cái RNIP, tức là Rural Northern Immigration Pilot. Thì trong đó có một cái vùng của Saskatchewan đó là Moose Jaw, nó cũng nằm thuộc trong cái pilot này. Đừng quên chia sẻ và subscribe kênh bạn nhé.